Xin chào các bạn, ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với bạn cái cách trồng ngò gai. Ở đây mình có hai cách để mình trồng ngò gai nha. Thứ nhất đó là mình trồng ngò gai bằng hột. Là đây là những cái nhánh ngò gai mà những cái bông hoa ngò gai mà nó mọc lên á. Thì khi mà nó khô như thế này nè, mình cắt nó rồi mình để dành, rồi mình lấy những cái hạt đó, khi mình gieo lên trên đất các bạn thì nó sẽ lên cây con cho mình. Thì khi mình làm cái vấn đề mà gieo bằng hột này á, thực sự ngò gai nó cũng dễ trồng lắm các bạn. Mình quăng hạt đại nó lên cây lên quá trời luôn. Cái điều quan trọng là cái đất của mình á, mình phải luôn giữ ẩm cho cái phần đất mà mình gieo hạt này á, thì cái ngò gai nó dễ nảy mầm lên. Các bạn nhìn thấy ở đây nè, cái đây là cái bông của ngò gai nè, đây nè, trong đây nó có rất nhiều hột ở trong đây luôn đó. Thì mình sẽ ngắt cái bông đó, sau đó mình bóp mình dò nè, nó dò nó sẽ ra những cái hột nè, những cái hột của ngò gai nè. Đó, mình giữ những cái hột ở lại. Bây giờ mình sẽ lặt hết tất cả những cái bông này, mình lặt ra hết những cái hột này, rồi mình sẽ đem ra cái phần đất trước nhà mình á, mình sẽ gieo xuống. Cách đây khoảng gần 2 tuần, 3 tuần chứ, cách đây khoảng 3 tuần mình có gieo thử một mớ cái bông hột ngò gai này nè trước cái phần đất đó, thì mình thấy đã lên cây rất là nhiều luôn. Một chút khi mình lấy hạt này xong đó, mình sẽ dẫn các bạn ra cái chỗ đó cho các bạn xem coi nha. Cây ngò gai nó mọc lên luôn, là mình gieo từ hột đó các bạn. Bây giờ đợi mình lấy hết tất cả các hột này nha. Đây là cái bếp ở phía trước nhà mình đó các bạn. Thì cách đây khoảng 3 đến 4 tuần, cao lắm là 1 tháng đó, là mình có gieo được một mớ hạt, giống như mình thử nghiệm coi á là cái đất ở đây của mình nó có hợp với cái cây ngò gai này không. Thì khi mình gieo một mớ hạt xuống phía dưới đất này thì mình thấy nó lên quá trời cây con luôn. Wow, nó lên quá trời luôn nè các bạn. Rồi các bạn có thấy ở đây là nó có vài cái cây con li ti không nè. Đó, nó đang nảy mầm lên những cái cây con đó nữa đó. Bây giờ á, mình sẽ lấy cái hạt hồi nãy mình vừa mới lấy đó, mình sẽ trồng qua cái hướng bên đây. Tại bên đây cái phần này mình chưa có gieo nè. Bây giờ mình sẽ lấy cái số hạt đó mình gieo qua hướng bên đây. Mình định là nguyên cái bét này là mình sẽ trồng ngò gai hết luôn. Đây là một mớ hạt hồi nãy mình lặt ra nè. Bây giờ mình sẽ rải tất cả những cái phần hột này xuống phía dưới bên đây. Mình á, thực sự á, là mình chỉ rải lên đất thôi, cái nó tự mọc ra cây con luôn đó các bạn ơi. Mình rải hết dọc ở đây. Các bạn thấy không, đất ở đây lúc nào cũng ẩm ướt này các bạn. Đất của mình á, lúc nào cũng phải ẩm ướt hết trơn á, thì nó sẽ dễ lắm, dễ cho cây của mình nó nảy mầm. Bây giờ là mình sẽ rải hết. Đó, mình đã rải hết một mớ hạt như thế này rồi. Mình á, thì mình chỉ rải lên trên cái mặt đất thôi các bạn, rồi nó sẽ tự mọc cái cây con lên. Nếu mà các bạn kỹ hơn nữa, các bạn sẽ lấy một cái lớp đất mỏng, chỉ là một lớp đất mỏng thôi, giống như mình lấy một nắm đất kia nè, cái mình rải lên trên cái phần mà hạt ngò gai mà các bạn vừa mới gieo, thì để cho nó chặn cái hạt ngò gai đó xuống để cho nó nảy mầm lên. Sau khi mà mình gieo hạt xong, các bạn nhớ thường xuyên tưới nước cho cái hạt giống của mình vừa mới gieo. Mà cái điều lưu ý ở đây á, là các bạn nên dùng cái vòi phun nhẹ thôi, để mình tránh những cái hạt giống ngò gai của mình nó bị văng ra ngoài. Thì mình tưới nhẹ, và một ngày mình chỉ tưới khoảng 2 lần. Thì luôn giữ cho đất của mình nó luôn ẩm ướt nha, để mà nó tạo điều kiện cho cái hạt ngò gai của mình á, nó sẽ nảy mầm lên cây con nha. Bây giờ cho mình giới thiệu với các bạn cái khu vực mà nhà mình trồng là toàn cái rau ngò gai luôn, rất là xanh tươi tốt luôn nè. Nó ra quá trời cây con luôn á. Đó, xanh tươi tốt luôn, nhân giống rất là nhiều luôn. Các bạn biết bí quyết làm sao để mà những cái cây ngò gai này á mà nó ra xanh tươi tốt và ra nhiều cây như thế này không? Đó là mình phải ra nói chuyện thường xuyên với nó nha các bạn. Nói chứ mình giỡn các bạn thôi, là có nhiều anh chị cứ chọc mình là phải ra nói chuyện thường xuyên với những cây cối á, thì nó sẽ ra phát triển tốt. Thì nếu mà các bạn rảnh á, nếu mà mình vừa làm mình vừa chăm sóc cái cây ngò gai này á, mình cũng nên nói chuyện vài câu với cây cối của mình á, biết đâu được là khi mà cây á, nó cũng nghe hiểu được những gì mình nói đó các bạn, thì nó cũng sẽ lên tươi tốt luôn. Mình á, thì giống như mình hay nói chuyện với cây lắm,
cho nên là ông chồng mình cũng hay kêu mình là vợ khùng là vậy đó các bạn. Như các bạn thấy không, giống như những cái cây của mình trồng nó cũng ra quá trời trái luôn chứ bộ. Biết đâu được điều đó là sự thật thì sao nè. Bên phía kia là cũng là đâu ngò gai luôn đó các bạn, để mình dẫn các bạn đi vô bên trong đó nha. Đây, những cái luống này là mình cũng trồng từ hạt lên luôn đó các bạn. Nó lên đó, nó lên quá trời, mà nó nhân giống lên quá trời luôn, nhân chùm luôn. Đây là mình vừa mới tưới nước tự động này, có cái hệ thống tưới nước tự động này, cái nó lên quá trời luôn. Những cái chùm ngò gai xanh tươi tốt mơn mởn, mà nó nhân ra nhiều cái cây con luôn. Có một cái cây con thôi mà nó nhân lên quá trời luôn nè, một chùm luôn nè. Tiếp đến mình sẽ đi ra chia sẻ với các bạn cái cách mình trồng ngò gai nha. Thì trong cái vườn của mình hồi lúc trước đầu mùa á, mình nơi nào mình cũng rải hạt hết trơn, giống như là vợ chồng mình muốn test coi, muốn kiểm tra coi là cái đất cái đó nó có tốt với ngò gai không. Thì ở mọi nơi là mình đều rải hạt hết. Thì bây giờ nó mọc lên nó cũng nhiều cây con lắm, kể cả trong cái chậu này hồi đó mình cũng gieo vài hạt ở trong đây thì nó cũng ra được vài cây con trong đây. Bây giờ mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách mà mình bứng cái cây ngò gai này để mình đem vô trong cái greenhouse của mình mà mình trồng. Cái điều chú ý ở đây là khi mà bứng cái cây này thì các bạn phải giống như mình cẩn thận, mình làm sao đừng để cho nó cái rễ của nó bị đứt. Tại vì cái rễ của cái ngò gai này nó cũng sâu lắm. Mình bứng làm sao mình hơi sâu một tí, mình dùng cái xẻng nhỏ nhỏ này nè, cái mình bứng hơi sâu xuống, mình ấn xuống như nè, cái mình bứng lên. Khi mình bứng lên làm sao á để cho nó luôn có một miếng đất nó đi chung với cái rễ của nó nè. Giống như đây là một cái cây của nó, thì đây là những cái rễ này của nó. Các bạn thấy có trùng không? Trùng mà đất cũng tốt lắm nè. Đó, nó ra những cái rễ như thế này. Và mình cần lưu ý khi mình bứng làm sao thì mình bứng luôn nguyên cục đất nó đi chung với cái rễ luôn, thì nó sẽ giúp cho cây mình phát triển nó sẽ nhanh hơn. Hồi lúc trước mình không biết á, mình nhổ cái cây lên nó chỉ có cái rễ không thôi thì nó cũng sống, nhưng mà giống như là nó sẽ chậm hơn và nó sẽ có cơ hội nó dễ bị chết hơn nữa đó các bạn. Thì mình bứng làm sao mình nhớ giữ luôn nguyên một cục đất như thế này luôn nè. Rồi bây giờ mình đem ra mình trồng. Bây giờ mình đi ra chỗ cái greenhouse á để mình trồng nha các bạn. Xin giới thiệu với các bạn nha, đây là cái chỗ mình trồng ngò gai nè. Thì cái chỗ này á là mà mình giống như là trong vườn mình á, trong vườn mình là có bao nhiêu cái cây con á mà nó mọc lên á là mình bứng hết ra, cái mình đem vô đây mình organize, mình sắp xếp vô chung một cái luống như thế này luôn. Thì cũng giống như ngày hôm nay là mình bứng cái cây ngò gai này ở bên ngoài kia, bây giờ mình đem vô trong đây mình trồng theo chung nguyên một cái lối này luôn. Cái cây ngò gai này mình trồng nó cũng dễ lắm, mình thấy nó rất là dễ luôn á. Cái điều quan trọng là trước khi mình trồng cây đó, mình nên chuẩn bị là cái đất của mình nó phải tơi xốp nha, rồi nó phải thoát nước tốt nữa, và phải luôn giữ làm sao cho cái đất của mình á lúc nào nó cũng luôn ẩm ướt hết. Đó, lúc nào nó cũng luôn ẩm ướt và nó tơi xốp như thế này nè các bạn. Tất cả những cái đất này của mình á là trước khi mình trồng á là mình đã trộn với giống như là phân hữu cơ, là phân từ rác thải nhà bếp nè, rồi mình trộn với một ít phân gà nữa, cho nên là nó rất là tốt luôn. Với lại garden soil, giống như mình bứng cái này xong rồi mình sẽ đào một cái lỗ như thế này. Mình sẽ làm cho nó xới đất lên, nó sâu một tí. Mình đem nguyên một cái chậu như thế này, một cái cây như thế này nè, cái mình bỏ xuống đất luôn. Đó, các bạn thấy không? Mình bỏ xuống đất xong cái mình lắp lại. Đó, mình lắp lại như thế này, hơi ấn xuống. Với trường hợp mà các bạn muốn trồng cái cây ngò gai này mà ở trong chậu á, thì các bạn nên đi mua những cái loại chậu mà nó có bề rộng nhiều. Còn cái phần độ sâu của nó chỉ cần mua cái loại chậu mà chỉ cần từ 15 đến 20 cm thôi. Bởi vì những cái rễ cây ngò gai này nó sẽ lan, những cái cây ngò gai này nó sẽ lan rất là nhiều, và nó không, cái rễ của nó không phải là cái dạng thân cây mà nó quá sâu, cho nên là mình chỉ cần từ 15 đến 20 cm là đủ, chỉ cần bề rộng để cho nó nhân ra rất là nhiều cây để cho mình ăn hoài không hết luôn. Sau khi mà trồng xong những cái cây con thì các bạn nhớ thường xuyên tưới nước cho cây nha. Mình tưới khoảng 2 lần trên ngày, vào buổi sáng, buổi chiều mát á. Đừng cái tưới vào tối quá để nó dễ gây bệnh cho cây của mình đó. Mình tưới 2 lần trên ngày để mà mình giữ cho đất của mình nó luôn ẩm ướt, thì cái cây của mình nó dễ phát triển hơn, và nó cho ra nhiều cái cây con nữa. Về bón phân á, thì mình ở đây á, một tháng mình sẽ giống như là 2
2 hoặc là cao lắm là 3 tuần, là mình cho từ 2 đến 3 tuần mình sẽ bón phân một lần. Các bạn có thể dùng bất kỳ cái phân nào trong nhà các bạn có, giống như ở đây thì mình dùng phân hữu cơ làm từ đất thải nhà bếp của mình đó, mình bón, hoặc là mình dùng phân gà mình bón. Cái điều chú ý là khi mà mình bón phân cho cây á, là mình đừng có bón lên dính lên trên lá. Nếu mà nó dính lên trên lá như vậy, các bạn phải đi tưới nước liền để mà cho trôi cái phân nó đi, chứ không là nó chết cây của mình. Cái thứ hai nữa là mình bón xung quanh của cây thôi, chứ các bạn đừng có bón vô chính giữa cái gốc cây. Nếu mà làm nóng cây quá nó cũng sẽ chết cái cây của mình luôn. Thực tiếp đến sẽ là về cái phần chăm sóc cái cây ngò gai này. Cây ngò gai này nó ít bị sâu bệnh lắm. Chỉ cần thấy những cái lá vàng như thế này là mình sẽ ngắt bỏ nó đi. Mình sẽ ngắt bỏ những cái lá vàng nó đi. Đây là cái hoa của cái cây ngò gai nè. Nếu mà các bạn á, chỉ muốn tập trung mà mình ăn lá không thôi đó, thì mình nên ngắt bỏ cái bông này đi. Mình ngắt bỏ cái bông này đi để cho nó tập trung nó ra lá thôi. Còn nhưng nếu với trường hợp mà các bạn muốn giữ cái hoa này lại, cái bông này lại, để mà mình lấy cái hạt á, rồi mình trồng cho mùa sau á, thì mình cứ vẫn để cho nó phát triển lên. Và khi mà cái hột của nó khô rồi thì các bạn giữ lại và để mình gieo hạt cho mùa sau. Cái cây ngò gai này nó rất thích bóng mát luôn, cho nên là khi mà các bạn trồng những cái cây ngò gai này á, ở dưới những cái bóng mát, dưới bóng cây, là cái cây của mình nó phát triển rất là tốt luôn, và nó sẽ dễ dàng, nó sẽ cho ra nhiều cái cây con nữa. Nếu mà các bạn trồng những cái cây ngò gai này á, mà ở dưới trực tiếp ánh nắng luôn á, là cái lá của nó bị màu xanh nhạt, giống như nó bị thiếu nước đó, rồi nó sẽ cho nó ít ra cây con lắm. Mình cũng thử, hồi xưa mình có trồng ở ngoài trời nắng rồi, cái nó lên nó không phát triển không có nhiều. Còn bây giờ mình đem tất cả những cái cây con á, mà mình rải hạt ở bên ngoài á, ngoài vườn mình á, bây giờ mình đem mình bỏ vào trong đây. Đây là cái greenhouse của mình, nó có nhiều bóng mát nè, rồi mình có cái shade ở bên ngoài nữa. Thì cái cây ngò gai của mình nó phát triển cực kỳ tốt luôn. Như các bạn thấy đó, rất là màu lá của nó là cũng xanh luôn, mà nó đưa ra nhiều cái cây con cho mình nữa. Như các bạn biết á, cái cây ngò gai này á, nó mình được dùng trong nhiều món ăn lắm. Giống như mình á, mình trồng chủ yếu là dùng cho mình nấu phở nè, mình ăn bò kho, rồi mình ăn sống nè, hoặc là các bạn nấu canh chua. Rồi cái món ngò gai này nó cũng rất là thơm luôn. Ngoài ra mình còn nghe nói á, cái cây ngò gai này nó còn chữa một số bệnh nữa, giống như là nó giảm đau nè, rồi trị hôi miệng nữa, rồi trị cảm cúm nữa. Mình chỉ mới nghe nói thôi chứ mình cũng chưa thử bao giờ hết. Cho nên nếu mà các bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn á, thì mình lên trên Google mình search thêm những cái thông tin nó như thế nào nha. Ra đó thì cái cây ngò gai này mình thấy nó cũng rất là dễ trồng luôn á. Các bạn chỉ cần lưu ý một số điều như thế này, là cây ngò gai của mình nó thích đất là có nhiều chất dinh dưỡng nè, nó có nhiều độ ẩm nè, và phải thoát nước tốt nữa. Điều chú ý hơn nữa là cái cây ngò gai này nó thích bóng mát. Các bạn mà trồng tất cả cây ngò gai này mà dưới bóng mát hoặc dưới bóng cây có bóng mát, là cái cây của mình phát triển rất tốt, cho lá xanh tươi, có nhiều cây con luôn. Mình ăn hoài cũng không hết luôn đó các bạn. Thì mình hy vọng rằng á, những cái chia sẻ của mình, giống như là mình cũng mới trồng thôi, thì những cái này là những cái chia sẻ của mình mà mình biết được từ một năm trước mình đã trồng, thì cũng sẽ giúp cho các bạn thành công trong cái việc mà mình trồng cái cây ngò gai này luôn nha. Video của mình á, đến đây là kết thúc rồi. Mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem cái video này. Nếu mà các bạn thích cái video này, đừng quên nhớ nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.